Khi ánh đèn flash đồng loạt lóe sáng trên thảm đỏ lễ trao giải Grammy lần thứ 67, Kanye West và Bianca Censori nhanh chóng trở thành tâm điểm. Thế nhưng, sự chú ý không chỉ đến từ những thành tựu âm nhạc hay giải thưởng danh giá, mà từ một hình ảnh gây sốc. Censori xuất hiện trong bộ trang phục xuyên thấu đầy táo bạo, gần như phô bày toàn bộ cơ thể. Một sự đối lập hoàn toàn với vẻ ngoài kín đáo nghiêm nghị của West. Sự trái ngược này ngay lập tức châm ngòi cho làn sóng tranh cãi dữ dội. Công chúng không chỉ bàn tán về gu thẩm mỹ và sự phù hợp, mà còn đặt ra những câu hỏi sâu xa hơn. Liệu đây có phải là dấu hiệu của một mối quan hệ mất cân bằng quyền lực? Biểu cảm lạc lõng của Censori trên thảm đỏ, cộng với thông tin cặp đôi bị yêu cầu rời khỏi sự kiện vì không có vé mời, càng làm dấy lên hoài nghi về mức độ kiểm soát và sự tôn trọng trong mối quan hệ này. Các bạn đang theo dõi kênh Văn Tùng Siêu Kỳ Án. Trước khi đi sâu vào câu chuyện đằng sau hình ảnh gây tranh cãi tại Grammy, xin gửi lời cảm ơn chân thành đến tất cả các bạn đã đồng hành trong suốt thời gian qua. Còn bây giờ, hãy cùng theo dõi câu chuyện hôm nay. Không phải lần đầu tiên Kanye West vướng vào những tranh cãi xoay quanh cách anh đối xử với phụ nữ. Nhìn lại danh sách những người phụ nữ có liên quan đến cuộc đời West, từ Amber Rose, Kim Kardashian, Taylor Swift, Julia Fox đến Bianca Censori, một mô típ đáng lo ngại dần lộ diện. Những lời bôi nhọ, sự thao túng và hành vi kiểm soát. Không chỉ giới nghệ sĩ, ngay cả các thương hiệu lớn như Adidas hay Balenciaga cũng lần lượt rời xa West, cho thấy mức độ nghiêm trọng của vấn đề. Liệu đây chỉ là những xung đột cá nhân hay là một phần của một mô thức hành vi lặp đi lặp lại? Để hiểu rõ hơn, hãy quay lại điểm khởi đầu, mối quan hệ của West với Amber Rose. Năm 2008, Amber Rose gây chấn động với công chúng qua MV What Them Girls Like của Ludacris. Nhan sắc gợi cảm và cá tính nổi bật của cô nhanh chóng lọt vào mắt xanh của Kanye West. Bị cuốn hút ngay từ ánh nhìn đầu tiên, West tìm cách liên lạc, và không lâu sau đó, số điện thoại của Rose đã nằm trong tay anh. Một cuộc gọi định mệnh đã mở ra mối quan hệ kéo dài 2 năm, dù chưa từng có cam kết chính thức như đính hôn hay kết hôn. Đằng sau vẻ ngoài hào nhoáng, mối tình này nhanh chóng trở thành một vòng xoáy đầy áp lực. Sau khi chia tay, Amber Rose không ngần ngại lên tiếng về những gì cô đã trải qua. Cô mô tả một mô hình quen thuộc trong cách West đối xử với phụ nữ, xem họ như những món đồ có thể điều khiển, thay vì là những cá thể độc lập với suy nghĩ và cảm xúc riêng. Ở thời điểm đó, Rose còn trẻ, thiếu kinh nghiệm trong làng giải trí, và chính mối quan hệ này đã để lại những tác động sâu sắc lên cô. Trong một cuộc phỏng vấn với Bethany Frankel, Rose chia sẻ rằng cô vốn có phong cách khá kín đáo, nhưng áp lực từ West đã buộc cô thay đổi hình ảnh, trở thành biểu tượng gợi cảm. Đây cũng là lần đầu tiên cô yêu công khai một người nổi tiếng, và điều đó khiến cô chịu nhiều kỳ vọng lẫn sự giám sát khắc nghiệt từ dư luận. 2 năm bên nhau kết thúc trong đổ vỡ. Dù không phải mối tình dài nhất trong đời West, nhưng những gì diễn ra sau đó đã để lại vết sẹo khó phai trong lòng Amber Rose. Hậu chia tay, Amber Rose rơi vào khoảng thời gian đầy khó khăn. Cô cảm thấy bị cô lập, mất phương hướng và không thể lên tiếng trên mạng xã hội vì cái bóng quá lớn của Kanye West. Cô từng thừa nhận rằng đã có lúc cô nghĩ đến việc kết thúc cuộc đời mình. Nguyên nhân tan vỡ, Rose khẳng định West không chung thủy. Nhưng thay vì chịu trách nhiệm, West lại đổ lỗi cho cô. Mâu thuẫn giữa họ leo thang đến mức vào tháng 2 năm 2010, West buộc phải công khai xin lỗi, nhưng điều đó không thể xoa dịu căng thẳng kéo dài giữa cả hai. Tháng 2 năm 2015, mâu thuẫn tiếp tục leo thang khi Amber Rose chia tay Wiz Khalifa và thân thiết hơn với Blac Chyna. Cùng thời điểm đó, Blac Chyna cũng chấm dứt mối quan hệ với Tyga, người sau đó nhanh chóng công khai hẹn hò Kylie Jenner, dù cô vẫn đang ở tuổi vị thành niên. Sự việc khiến Rose không thể giữ im lặng. Trong một cuộc phỏng vấn đầy tranh cãi, cô thẳng thắn chỉ trích: Kylie còn quá trẻ, Tyga nên cảm thấy xấu hổ vì bỏ rơi gia đình để chạy theo một cô gái nhỏ như vậy. Lời nói của Rose như đổ thêm dầu vào lửa, khiến Khloe Kardashian lập tức lên tiếng bảo vệ em gái, đồng thời công kích Rose bằng những lời lẽ gay gắt. Cuộc khẩu chiến tiếp tục bùng nổ khi Kanye West bất ngờ nhảy vào với một tuyên bố đầy miệt thị: Thật khó để một người phụ nữ muốn ở bên một người từng có quan hệ với Amber Rose. Tôi đã phải tắm 30 lần trước khi đến với Kim. Câu nói của West ngay lập tức gây bão dư luận.
Công chúng chỉ trích anh ta đạo đức giả, bởi chính West là người đã khuyến khích Rose thay đổi hình ảnh để trở nên gợi cảm, nhưng giờ đây lại dùng chính điều đó để hạ thấp cô. Không chấp nhận im lặng, Rose nhanh chóng đáp trả trên mạng xã hội với một thông điệp đầy ẩn ý. Kanye, anh có khó chịu vì giờ đây tôi không còn cho phép anh chơi đùa với tôi nữa không? Lời phản pháo sắc bén của Rose không chỉ dập tắt luận điệu của West mà còn nhận được sự đồng tình từ nhiều khán giả. Sự nghiệp âm nhạc của Kanye West khởi đầu bằng album The College Dropout, kẻ bỏ học, một cái tên mang tính biểu tượng cho con đường lập nghiệp không theo lối mòn của anh ta. Tuy nhiên, một số ý kiến cho rằng việc không hoàn thành đại học có thể là một phần nguyên nhân dẫn đến những phát ngôn ngông cuồng và thái độ khó lường của West trong những năm sau này. Sau cuộc tình đầy sóng gió với Amber Rose, West bắt đầu hẹn hò Kim Kardashian. Mối quan hệ của họ nảy nở từ những ngày đầu trong sự nghiệp Kardashian, khi cô vẫn đang tìm cách khẳng định vị thế trong làng giải trí. Ban đầu, cả hai thể hiện tình cảm sâu đậm, nhưng không lâu sau đó, West dần bộc lộ xu hướng kiểm soát, biến Kardashian thành một búp bê Barbie sống, tuân theo mọi ý muốn của anh ta. Trong những tập đầu của Keeping Up with the Kardashians, khán giả đã chứng kiến tận mắt sự áp đặt của West lên phong cách thời trang của Kardashian. Anh ta không chỉ góp ý mà còn trực tiếp loại bỏ toàn bộ tủ quần áo cũ của cô, khiến Kardashian bàng hoàng. Kanye West tuyên bố, em không có gu thẩm mỹ, anh sẽ là người giúp em thay đổi. West không đơn thuần là một người bạn trai có sở thích định hướng phong cách, mà gần như biến Kardashian thành một tác phẩm nghệ thuật của riêng mình. Những bộ váy bó sát, những đôi giày cao gót lộng lẫy, những lần xuất hiện trước công chúng với hình ảnh sang trọng, tất cả đều mang dấu ấn của West. Công bằng mà nói, Kanye West đã đóng một vai trò quan trọng trong việc nâng tầm danh tiếng của Kim Kardashian. Từ một ngôi sao truyền hình thực tế, cô trở thành biểu tượng thời trang, nhân vật trung tâm của Met Gala, và một gương mặt được săn đón bởi các thương hiệu cao cấp. Tuy nhiên, mối quan hệ này không chỉ đơn thuần là sự hợp tác đôi bên cùng có lợi. Câu hỏi đặt ra là liệu West có thực sự tôn trọng đối tác của mình, hay anh ta chỉ xem họ như những con rối trong ván cờ quyền lực? Sự lột xác của Kim Kardashian không phải là kết quả của một đêm thay đổi chóng vánh, mà là cả một quá trình kéo dài nhiều năm. Kanye West, người từng đóng vai trò quan trọng trong việc định hình phong cách của cô, lại bất ngờ quay lưng với chính điều mình đã tạo ra. Tại Met Gala, nơi Kardashian tỏa sáng trong bộ váy ôm sát lấp lánh của Thierry Mugler, West bất ngờ chỉ trích trang phục của vợ, cho rằng nó quá gợi cảm. Em là vợ anh và hình ảnh của em ảnh hưởng đến anh. Anh không muốn em mặc những bộ đồ như thế này. Một tuyên bố đầy mâu thuẫn. Chính West là người từng khuyến khích Kardashian theo đuổi phong cách táo bạo, thậm chí góp phần biến cô thành biểu tượng gợi cảm bậc nhất Hollywood. Giờ đây, anh ta lại lên tiếng phản đối như thể chưa từng là người tạo nên điều đó. Mối quan hệ giữa West và Kardashian đầy thăng trầm, và những vấn đề nghiêm trọng không còn có thể che giấu khi chính West đưa chúng vào âm nhạc. Trong một bài hát, anh thừa nhận không chung thủy. Lại là tôi, hành động như một kẻ giàu có kệch cỡm. Lại là tôi, cặp kè với một cô gái mới. Và tôi biết sự thật phũ phàng, rằng vẫn còn quá nhiều điều phải lo toan sau khi có 2 đứa con. Những câu hát này chẳng khác nào một lời tự thú, ngầm xác nhận những nghi ngờ bấy lâu nay về sự rạn nứt trong cuộc hôn nhân tưởng chừng như hào nhoáng của họ. Không dừng lại ở đó, West còn thay đổi đột ngột về lối sống, chuyển đến Wyoming, rời xa Los Angeles, để lại Kardashian một mình chăm sóc con cái. Khoảng cách này không chỉ là về địa lý, mà còn là sự xa cách về tinh thần. Cuối cùng, khi những nỗ lực cứu vãn không còn ý nghĩa, Kardashian đưa ra quyết định không thể tránh khỏi: ly hôn. Đây không chỉ là sự kết thúc của một mối quan hệ cá nhân, mà còn là sự sụp đổ của một đế chế truyền thông từng được xây dựng trên hình ảnh cặp đôi quyền lực. Sau ly hôn, Kanye West không còn giữ được sự tỉnh táo. Anh mua một căn nhà ngay đối diện nơi ở của Kim Kardashian, làm dấy lên những lo ngại về sự ám ảnh và thiếu tôn trọng quyền riêng tư. Không dừng lại ở đó, West còn liên tục lên mạng xã hội, công khai cáo buộc Kardashian ngăn cản anh gặp con. Nhưng tuyên bố này nhanh chóng bị đặt dấu hỏi. Trong Keeping Up with the Kardashians, người ta thấy rõ rằng chính West là người thường xuyên vắng mặt trong các sự kiện quan trọng của gia đình. Những lời cáo buộc của anh ta có thực sự phản ánh sự thật,
hay chỉ là một chiêu bài thao túng dư luận? Một trong những vụ tranh cãi đáng chú ý nhất là sự kiện sinh nhật của con gái họ. West tuyên bố gia đình Kardashian cố tình không mời anh. Nhưng sự thật lại không đơn giản như vậy. Nếu West thực sự muốn có mặt, tại sao anh không chủ động liên hệ? Với một người sở hữu máy bay riêng và tài chính dư dả, liệu lý do quá bận rộn có còn đáng tin? Những hành vi bất thường này không chỉ dừng lại ở Kardashian, mà còn lan rộng sang những người có liên quan đến cô. Việc Kim Kardashian công khai hẹn hò với Pete Davidson chẳng khác nào một cú giáng mạnh vào Kanye West. West bắt đầu một chiến dịch công kích dữ dội nhắm vào Davidson trên mạng xã hội, liên tục sử dụng những lời lẽ miệt thị và thậm chí đặt biệt danh chế giễu Skid. Những bài đăng của West nhanh chóng lan truyền, biến câu chuyện tình cảm giữa Kardashian và Davidson thành chủ đề nóng trên các nền tảng. Thế nhưng, điều đáng chú ý hơn cả không phải là việc West mất Kardashian vào tay Pete Davidson, mà là cách anh ta phản ứng. Một loạt những hành vi quấy rối, bôi nhọ và công kích không ngừng, bất chấp việc họ có con chung và cần duy trì một mối quan hệ văn minh vì lợi ích của bọn trẻ. Kardashian, dù liên tục bị công kích, vẫn giữ thái độ kiềm chế. Cô tránh đưa ra những phát ngôn làm tổn hại danh tiếng của West, có lẽ vì muốn bảo vệ các con khỏi những ồn ào không đáng có. Nhưng cơn cuồng nộ của West không chỉ dừng lại ở Kardashian và Davidson. Một chương khác trong biên niên sử, những hành vi gây tranh cãi của anh ta lại được mở ra. Mối hận thù kéo dài với Taylor Swift. Ngày 13 tháng 9 năm 2009, sân khấu MTV Video Music Awards chứng kiến một trong những khoảnh khắc gây tranh cãi nhất lịch sử. Taylor Swift, khi ấy mới 19 tuổi, lần đầu tiên giành giải Best Female Video cho You Belong With Me. Nhưng ngay khi cô đang xúc động nhận giải, Kanye West bất ngờ lao lên sân khấu, giật micro từ tay Swift và tuyên bố để ngang ngược. Này Taylor, tôi rất vui cho bạn. Tôi sẽ để bạn nói xong. Nhưng Beyoncé mới có một trong những video hay nhất mọi thời đại. Cả khán phòng sững sờ. Swift với vẻ mặt ngỡ ngàng đứng lặng trên sân khấu, trong khi West ung dung rời đi. Cô không thể tiếp tục bài phát biểu của mình. Hành động thô lỗ của West lập tức vấp phải làn sóng chỉ trích. Công chúng phẫn nộ trước việc một nghệ sĩ danh tiếng lại công khai hạ nhục một ca sĩ trẻ ngay tại thời khắc quan trọng nhất sự nghiệp cô. Sự việc này gợi nhớ đến cú tát của Will Smith dành cho Chris Rock tại lễ trao giải Oscar. Dù mức độ nghiêm trọng khác nhau, nhưng cùng chung một kiểu hành xử, bộc phát, thiếu kiểm soát và không tôn trọng người khác. Sau đó, West bị buộc rời khỏi sự kiện. Swift khóc sau hậu trường. Còn Beyoncé, người mà West hết lòng bảo vệ, cũng vô cùng bối rối. Để cứu vãn tình hình, Beyoncé đã mời Swift trở lại sân khấu để hoàn thành bài phát biểu dang dở. Nhưng tổn thương thì đã xảy ra. Dư luận nổ ra hai luồng ý kiến. Một bên cho rằng West chỉ đơn thuần bảo vệ thần tượng của mình. Một bên khẳng định đây là hành động không thể chấp nhận được. Cuối cùng West buộc phải xin lỗi. 7 năm sau, khi những tưởng mọi chuyện đã lắng xuống, Kanye West một lần nữa khơi lại mâu thuẫn theo cách không ai ngờ tới. Trong ca khúc Famous năm 2016, West công khai nhắc tên Swift bằng một câu rap đầy khiêu khích. Tôi cảm thấy như tôi và Taylor vẫn có thể ngủ với nhau. Tại sao ư? Tôi đã làm cho cô ta nổi tiếng. Không dừng lại ở lời bài hát, video ca nhạc Famous còn khiến công chúng phẫn nộ hơn khi sử dụng hình ảnh mô phỏng cơ thể khỏa thân của Taylor Swift nằm cạnh Kanye West và Kim Kardashian. Swift lập tức lên tiếng phản đối, khẳng định cô không hề hay biết về lời bài hát này trước khi nó ra mắt. Với một người từng bị West công khai làm nhục trên sân khấu, việc bị đưa vào một bài hát và MV theo cách đầy xúc phạm như vậy chẳng khác nào bị tấn công lần thứ hai. Hành động của West một lần nữa thể hiện mô thức đáng lo ngại trong cách anh ta đối xử với phụ nữ, hạ thấp, thao túng và tước đoạt quyền kiểm soát hình ảnh của họ. Nhưng đáng buồn thay, đây vẫn chưa phải là hồi kết. Thay vì giải quyết mâu thuẫn một cách văn minh, West và vợ khi đó là Kim Kardashian đã tung ra một đoạn video ghi âm cuộc trò chuyện giữa West và Swift, ám chỉ rằng Swift đã đồng ý với lời bài hát. Dư luận lập tức quay lưng với Swift. Cô bị tấn công dồn dập trên mạng xã hội, bị bôi nhọ bằng những bình luận ác ý. Và đặc biệt, biểu tượng con rắn trở thành hình ảnh đại diện cho cô, hàm ý rằng cô là kẻ dối trá, phản bội.
Cơn bão công kích mạnh đến mức Swift buộc phải ở ẩn, rút lui khỏi showbiz trong một thời gian dài. Tinh thần cô bị ảnh hưởng nghiêm trọng và sự nghiệp tưởng như đứng trước nguy cơ sụp đổ. Nhưng đến năm 2020, sự thật mới được phơi bày. Đoạn video mà Kim Kardashian tung ra thực chất đã bị chỉnh sửa tinh vi. Phiên bản đầy đủ của cuộc trò chuyện cho thấy Swift chưa từng đồng ý với câu hát "Tôi đã làm cho cô ta nổi tiếng". Cô chỉ được West hỏi ý kiến về một dòng khác, không hề liên quan đến chi tiết xúc phạm. Khi sự thật lộ diện, công chúng phẫn nộ, Swift được minh oan. Nhưng tổn thương mà cô phải chịu đựng suốt nhiều năm là điều không gì có thể bù đắp. Dù mọi chuyện đã sáng tỏ, Kanye West vẫn không dừng lại. Gần đây anh ta bất ngờ bỏ theo dõi tất cả mọi người trên Instagram, ngoại trừ Taylor Swift. Một động thái kỳ quặc làm dấy lên nhiều đồn đoán. Đây là một dấu hiệu hòa giải hay chỉ là một chiêu trò để thu hút sự chú ý? Dẫu lý do là gì, hành vi của West tiếp tục phản ánh một khuôn mẫu đáng lo ngại. Dường như anh ta không thể chấp nhận thành công của một người phụ nữ, đặc biệt là khi người đó từng có mâu thuẫn với mình. Với West, câu chuyện chưa bao giờ kết thúc. Sau khi chia tay Kim Kardashian, Kanye West nhanh chóng bước vào một mối quan hệ ngắn ngủi với nữ diễn viên Julia Fox, người từng gây chú ý với vai diễn trong Uncut Gems. Dù chỉ kéo dài vỏn vẹn vài tuần, mối quan hệ này xuất hiện dày đặc trên truyền thông, tạo cảm giác như một cuộc tình đầy đam mê và kéo dài lâu hơn thực tế. Nhưng đằng sau ánh hào quang, Fox sớm nhận ra những dấu hiệu báo động và quyết định chủ động rời đi. Một lựa chọn mà nhiều người nhận định là khôn ngoan. Ngay từ những lần gặp gỡ đầu tiên, West đã đề nghị Fox phẫu thuật nâng ngực và sẵn sàng chi trả toàn bộ chi phí. Đề xuất này không chỉ thô lỗ mà còn thể hiện rõ xu hướng kiểm soát ngoại hình phụ nữ theo ý muốn của anh ta, một mô thức quen thuộc từng thấy trong các mối quan hệ trước đây. Không dừng lại ở đó, West tiếp tục áp đặt gu thời trang lên Fox, biến cô thành một hình mẫu mà anh ta mong muốn. Nhưng điều khiến Fox thực sự tỉnh táo là khi West yêu cầu cô ký một bản thỏa thuận không tiết lộ thông tin NDA nếu muốn tiếp tục mối quan hệ. Fox từ chối, và chỉ vài ngày sau, mọi chuyện kết thúc. Nhiều ý kiến cho rằng West chưa bao giờ thực sự xem trọng Fox, mà chỉ lợi dụng cô như một quân cờ trong trò chơi truyền thông nhằm khiêu khích Kim Kardashian. Chính Fox cũng thừa nhận rằng cô cảm thấy bị thao túng trong mối quan hệ này. Nhưng nếu Julia Fox đủ mạnh mẽ để rời đi, thì câu chuyện với Bianca Censori lại có một diễn biến hoàn toàn khác, tăm tối hơn, bí ẩn hơn và đáng lo ngại hơn nhiều. Sau Julia Fox, Kanye West chuyển sang một mối quan hệ mới với Bianca Censori. Không giống những người phụ nữ trước, Censori không phải một người mẫu hay diễn viên nổi tiếng. Trước khi bước vào cuộc đời West, cô là một kiến trúc sư tài năng, từng làm việc tại công ty Yeezy và sở hữu bằng thạc sĩ kiến trúc. Censori không chỉ thông minh mà còn độc lập. Trong một video cũ, cô từng thuyết trình đầy đam mê về một dự án kiến trúc tâm huyết. Đây là một dự án tôi đã dày công phát triển, khám phá ý nghĩa sâu xa của sự khiêm nhường, nhỏ bé của con người trước thiên nhiên hùng vĩ. Ngôi nhà này, theo một cách nào đó, sẽ chỉ tồn tại trong khoảnh khắc thoáng qua. Những hình ảnh của Censori khi còn là một kiến trúc sư độc lập dường như đã biến mất hoàn toàn. Cô gần như bị xóa sổ khỏi công chúng với tư cách là một cá nhân có sự nghiệp riêng. Hơn một năm qua, cô không xuất hiện trong bất kỳ sự kiện nào với vai trò kiến trúc sư, không có phát ngôn chính thức và không có dấu hiệu nào cho thấy cô vẫn đang tiếp tục theo đuổi đam mê của mình. Theo The Daily Mail, West đã áp đặt một lệnh cấm ngăn Censori lên tiếng trước truyền thông. Và trong khi sự nghiệp kiến trúc của cô biến mất, thì hình ảnh Censori lại xuất hiện theo một cách hoàn toàn khác. Những bộ trang phục hở bạo đến mức gây sốc. Censori thường xuyên xuất hiện trong những bộ trang phục táo bạo, thậm chí phản cảm trong những bối cảnh không phù hợp. Một lần, cô bị bắt gặp tại một câu lạc bộ ở Pháp. Trên người chỉ có duy nhất một chiếc áo vest. Gần đây, hình ảnh cô tại lễ trao giải Grammy 2024 tiếp tục làm dậy sóng dư luận với những tranh cãi gay gắt và hàng loạt bình luận ác ý trên mạng xã hội. Nhưng điều khiến công chúng lo lắng không chỉ là những bộ trang phục mà là biểu cảm của Censori. Trong nhiều lần xuất hiện gần đây, cô thường mang vẻ mặt đượm buồn, thất thần, thiếu sức sống. Dù phong cách tối giản, lạnh lùng có thể là một phần của thẩm mỹ Yeezy,
Nhưng câu hỏi đặt ra là liệu đây có phải là lựa chọn tự nguyện của Sensory hay cô đang bị kiểm soát? Dựa trên những hành vi trong quá khứ của West, giả thuyết về một mối quan hệ độc hại có vẻ đáng tin hơn. Nhiều người bày tỏ lo ngại về sự an toàn của Sensory. Tin đồn rộ lên rằng cô từng tìm cách trốn về Úc để có không gian riêng và thoát khỏi sự kiểm soát của West. Báo chí cũng liên tục đưa tin về khả năng cặp đôi này đã hoặc sắp ly hôn. Nhưng chi tiết gây sốc nhất đến từ một tiết lộ pháp lý gần đây. West từng nhắn tin cho Sensory, bày tỏ mong muốn bệnh hoạn vì việc quan hệ với mẹ cô ngay trước mặt cô. Đây không chỉ là một hành vi đáng lên án về mặt đạo đức, mà còn phản ánh một mức độ thao túng tâm lý cực đoan. Hình ảnh gần như khỏa thân của Sensory tại Grammy 2024 đã gây ra hai luồng tranh luận. Một số ý kiến cho rằng, với vai trò là giám đốc sáng tạo tại Yeezy, cô có thể đang thể hiện một tầm nhìn nghệ thuật táo bạo. Tuy nhiên, phần lớn công chúng coi đây là một dấu hiệu đáng lo ngại hơn. Phải chăng Sensory đang bị Kanye West thao túng, biến thành một con rối theo ý muốn của anh ta? Một giả thuyết khác cho rằng việc Sensory chọn trang phục hở hang có thể là quyết định của riêng cô, xuất phát từ sự tự tin hoặc mong muốn thu hút sự chú ý để thúc đẩy sự nghiệp. Nhưng nếu vậy, tại sao cô chưa từng lên tiếng bảo vệ quan điểm của mình? Không có bằng chứng vững chắc nào cho thấy cô hoàn toàn tự do trong các quyết định này. Sensory đã hoàn toàn im lặng. Và trong khi những tranh cãi vẫn tiếp tục, một điều không thể phủ nhận là hình ảnh hiện tại của Sensory kết hợp với những hành vi và phát ngôn gây sốc của West đã làm dấy lên lo ngại lẫn thương cảm. Kanye West từng là một thiên tài âm nhạc, nhưng giờ đây anh ta ngày càng được nhắc đến với những vụ bê bối hơn là những sản phẩm nghệ thuật. Từ Amber Rose đến Kim Kardashian, từ Julia Fox đến Bianca Censori, một mô thức lặp đi lặp lại xuất hiện: kiểm soát, thao túng, và khi mọi thứ không theo ý muốn, West phá hủy mọi thứ xung quanh. Nhìn lại toàn bộ câu chuyện, đây không chỉ là một loạt scandal cá nhân. Nó phản ánh những vấn đề lớn hơn trong xã hội về quyền lực, sự kiểm soát, bạo lực tinh thần và cách chúng ta đối diện với những hành vi độc hại của những người nổi tiếng. Bạn nghĩ gì về sự biến đổi của Bianca Censori? Hãy chia sẻ quan điểm của bạn ở phần bình luận bên dưới. Và đừng quên nhấn like cũng như subscribe kênh Văn Tùng Siêu Kỳ Án để không bỏ lỡ những nội dung tiếp theo. Xin chào và hẹn gặp lại!